cầu mẹ tạo ra con, nâng niu hồn xác cho tròn, để rồi mau dạy cho con thành tài. Kinh lạy mẹ mỗi ngày lai chuyện, hội long qua lửa tiền nhi tài, nữ nam học đạo hăng say, đỡ chờ hoàng mẫu hoằng khai đạo lành. Kinh lạy Phật ban hành tâm đạo, nghe lời truyền Phật bảo hiền lương, chánh tà phân tỏ đo lường, giữ lời Phật dạy dân dương trong lòng. Kinh lạy Tổ Phan Hồng Tha Thứ, ban lời truyền thi cử quân ba, độ cho nam nữ trẻ già, lấy cầu sám hối thoát qua ngục hình. Kinh lạy Thầy Quyền Linh Tâm Pháp, ban đạo màu đền đáp công ơn, dầu cho biển cạn non sần, lòng con chẳng dám quên ơn của Thầy. Nam mô A Di Đà Phật. Mẹ thương con ban hậu con nhờ.
chẳng lành. Tại con gây trong cảnh dương trần, rồi bây giờ tàn tật tâm thân, con cũng biết nghiệp trần dây trà. Mẹ thương con ban cho phép là dạy cho con bị đỏ cứu mình. Con lại cầu sám hối vì sinh, tìm biện pháp cứu mình tội lỗi. Chốn dương trần cho dây bạc hồi, con nghĩ ra tội lỗi tràn đầy. Mẹ hiền ngữ ở lầu Tây, xin cha mẹ tổ thầy ban phước, con chí công từ đây làm được, dạy cho con cứu rước linh hồn. Con ngu khờ tâm dạ không khôn, gây tội lỗi dập dồn dây trà. Sợ sau này con mang hậu quả, tại con làm những điều bậy bạ, chửi mẹ cha nhục mạ cô dì. Thấy người nghèo con lại khinh khi, tội mắng chú chửi gì cô dường. Con sám hối lờ kinh hồi tưởng, viết vừa qua dây mượn qua nhiều. Con đã gây tội lỗi đủ điều, nay sám hối lập nhiều công đức. Vì ngày xưa ham mê giành giật, nên ngày nay khổ cực đủ điều. Mẹ thương tình dạy dỗ chất chiêu, dạy con làm những điều chuộc lỗi. Con cố gắng từ đây cải hối, mẹ thương con khờ biết lỗi, nên ngày nay sám hối tội tình. Mẹ thiên đình dạy dỗ tâm kinh, con chí dốc tận tình tu xưa. Mẹ thương con đừng nên chọn lừa, con cầu xin mỗi bữa mỗi ngày. Ở dương trần nam nữ gái trai, lập hương an đền đài sám hối, cho chúng con trì kinh nhận lỗi, diệt dương gian gây tội hàng ngày. Mẹ thương tình xa tội con trai, rồi tha thứ nhi hài phận gái. Tội
tình kia chúng con dấp phải, quyết từ đây cải hối sửa lòng. Nay hàng ngày con cứ trông mong, xả cho hết chất chồng tội lỗi. Tội của con cho dây bạc hồi, bạc mười ba tội lỗi chất chồng. Đến tháng ngày lỡ lại không xong, mượn pháp ly to còng sanh chung. Việc con làm tưởng đâu là đúng, nhưng nghĩ ra vô dụng với đời. Bạc cho dây cắt cổ ăn lờ, nay lâm bệnh cầu trời tiên thanh. Cứu thân con trong cảnh dương gian, tại vì con ăn ở phủ vàng. Ham vật chất bạc vàng châu bao, làm những điều bất nhân gian xào. Bạc cho dây quên đạo làm người, tạo lỗi này từ lúc đôi mươi. Hưởng phú quý vui cười hi ha, cuộc đời tàn rất nhiều điều là nghiệp cho dây hậu quả đến rồi. Của tiền tài bỏ chạy buông trôi, lâm vào cảnh đứng ngồi không dừng. Bệnh trong thân vô phương chịu đựng, thuốc dưới thang không những tốn tiền. Mà trong mình chứng bệnh không yên, gây nghiệp chướng lý phiền đau nhức. Bệnh trong thân gây thêm cùng cực, nên hàng ngày tăng thêm tột bực. Hậu quả con đúng lực phân hình, nay thánh thần xét sự công minh. Tạo nghiệp chướng vô tình nhân lành, cuộc đời tàn mang điều bất hạnh. Tạo làm chi trong cảnh dương trần, rồi bây giờ khổ sở tâm thân. Xin cha mẹ thánh thần tha thứ, nay con đến am thiện mẫu từ. Xin mẹ hiền cho con đến dự, chuộc lỗi lầm sanh sự ngày xưa. Quyết từ đây con hứa con chừa, không có dám gạt lừa sanh chung. Hứa từ đây làm điều hữu dụng, ngày sám hối đêm kinh trì tùng. Trước trân dung Phật mẫu con thầy, bỏ những điều tội lỗi gớm ghê. Tu đắc pháp trở về tiên cảnh,
Tại vì con tạo điều bất hạnh, nên ngày nay nhận lãnh phạt hành. Tạo những điều tội lỗi sát sanh, trong một tháng giết hành heo cuối, không biết là gặp mái hay rồi, còn sanh ra chủ hội ăn lời. Giết trâu bò không thể làm ngơ, còn chớ hội tính lờ tính lầy. Việc xác sanh con không ngần ngại, chớ hội từng tính lại thâu tiền. Tạo lỗi lầm gây quả liên miên, nay lâm cảnh xích xiền chân cằn. Nghiệp trả dài nay con gánh nặng, quên những điều mẹ dặn mẹ khuyên, cũng vì ham vật chất của tiền. Nay lâm bệnh không yên không dừng, việc con làm ngày nay chịu đừng, nghĩ thân con không xứng đạo đồng. Mẹ thương tình hộ độ tự dông, con sám hối hết lòng tu xưa. Số phận con không còn chọn lừa, quyết tu tâm mỗi bữa mỗi ngày. Mẹ thương tình xa tội con trai, ban ân đức trong ngày sám hối. Đứa con thơ ngày nay nhận lỗi, quyết từ đây cải hối sửa lòng. Mẹ diêu trì vô thượng hư không, con chờ cứu trong lòng thân màu. Tội lỗi này con không dám dâu, mẹ thứ tha thân bầu má hồng. Phận má đào tựa cửa chợ trong, mẹ tha thứ trong dòng lao ly. Ngày hôm nay con đã nghĩ kỳ, cũng con ngày xưa miệt thị, tạo làm chi trọng quý khinh bằng. Rồi bây giờ tàn tạ tâm thân, mang trong cảnh người dân đối khổ. Ngày hôm nay con khờ giác ngộ, mẹ vô vi cứu độ con hiền. Nay lại cầu trời Phật tổ tiên, xin tất tổ cửu quyền tha thứ. Con nguyện hứa từ đây phụng sự, lo mẹ cha gìn giữ đạo lành. Quyết một lòng bỏ việc sát sanh, quên những cảnh người dân cướp của. Bỏ bón chén không màng tớ lùa, cố từ đây giữ giớ bốn mùa.
cõi đời lúc ban lúc mua, trong trái cảnh dùng bùa mê nhàn, làm người mua trí tâm đạo loạn, dùng cân non bớt lãng thêm lời. Còn người mua dòm thấy ngẩn ngơ, đâu có biết giấy thờ mùa phép, gạt người đời ăn sang mặt đẹp, tội lỗi con dùng phép dùng bùa. Dục người đời sanh chúng đến mua, rồi buôn bán giao lùa cắt cổ, nghỉ việc làm con đà xấu hổ, đến ngày nay giác ngộ muộn màng. Hậu quả này con phải dưỡng mang, nay sám hối lập đàn chuộc lỗi, biết là con gây ra nhiều tội, ngày hôm nay sám hối tội tình. Con dập đầu cúi lại giáng sinh, mong Ngọc Đế Thiên Đình tha thứ, quyết từ đây làm điều hiếu từ, sửa tấm lòng phụng sự mẹ cha, tạo hiền lương ăn ở nhân hòa, làm phước đức giúp nhà đối khổ. Sửa tấm lòng từ đây giác ngộ, mẹ vô di hộ độ con nhờ, mẹ thương tình đừng bỏ con thơ, con ngu dốt dại khờ lầm lỗi, biết rằng con tạo ra nhiều tội, nhưng ngày nay cải hối sửa lòng. Mẹ thương tình hộ độ tử vong, con sám hối khóc ròng tha thiết, mẹ nỡ nào dứt tình đón tiệc, bỏ con thơ đưa điếc đưa mù. Mang nghiệp trần khờ dại mê ngu, nên dương phải tội tù địa phù, tâm không dựng quỷ ma khuyên dụ, làm ác gian đầy đủ tội tình. Hai chư thần ghi chép công minh, nên sự phạt lực hình giai trà, tạo cho nhiều nay mang hậu quả, rồi quỷ thần đài đã tâm linh, mang xót xa bi hại cực hình, mẹ ngữ chốn thiên đình tha thứ. Thương con thơ màng ba thi cử, cố công tu phụng sự đạo màu, hiện bây giờ mẹ ngữ nỡ đâu, con khẩn nguyện lễ cầu sám hối, hứa từ đây cố công sửa lỗi, chuộc những điều gây tội vừa qua, con dập đầu lại mẹ cùng cha, xin Ngọc Đế mẫu bà tha thứ. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng con thơ, Nam mô A Di Đà Phật.
vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng con thơ. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Làm lành
mẹ tạo con tơ lụa chiếu manh, để con thơ được đẹp được lành. Mà con thơ nào đâu hay biết, con lạng lỡ như điếc như mù. Mẹ xuống trần dạy đạo con tu, giảng dạy kinh công phu sám hối. Mẹ đứng ra dẫn lối chỉ đường, dạy con khờ khắp cả bốn phương. Tâm lý đạo học thường mơ rò, ngày sám hối lễ cầu kinh mò, nửa đêm khuya ghi rõ vào lòng. Mẹ xuống trần hộ độ tự vong, ráng đi con thuộc lòng kinh sám. Nhớ nghe con trong đám con hiền, chốn thiên đình mẹ ngự chẳng yên. Phải xuống thế ban truyền linh điền, mở linh căn quyền cơ xây chiền. Dạy kinh thơ lửa tiện nhi tài, mẹ xuống trần mở đạo hoằng khai. Đàn con dạy trai tài gái sắc, long qua hội màn này tu tắc. Mẹ thương con nên bắt nhịp cầu, mẹ rạo từng khắp cả năm châu. Chờ con dạy tu cầu sám hối, ngày hôm nay mở đường chỉ lối. Sợ con thơ mang tội Phật trời, mẹ dạy con mẹ dạy hết lời. Mà con thơ chần chờ chi nữa, đời tận cùng không còn chọn lựa. Mẹ thương con đứng giữa đĩa cầu, thấy con thơ quá dạy mẹ rầu. Muốn ẩn mình rạo khắp năm châu, ban chân điện nhiệm màu xuống thế. Con thức tỉnh học điều kinh kệ, ngày kỷ mẫu con nên kinh lệ. Quả hương đăng thị trà tiên thầy, nhập quy tiên kinh kệ đàn tràng. Con lại cầu khẩn nguyện giấy gian, ban chân điện mẫu hoàng hạ thế. Đàn con thơ nữ nhi mỹ lệ, phận nam nhi kính lễ đạo đồng. Lập đàn tràng kỷ mẫu đã xong, đàn con dạy tiên đồng ngọc nữ. Đất quả thành long qua con dự, mẹ phán phê đất cử hội đào. Đàn con hiền nam nữ như nhau, long qua hội năm màu ngũ sắc. Thả lỏng cầu con bắt nhịp đầu, cửa từng quần mẹ ngữ đã lâu. Phiên con dạy năm châu bốn biển, L-
định mẫu hoàng thánh tiên tiếp điền lực quyền cơ dẫn chuyển con về đàn con cờ đưa dây đưa mây nay lập hội chính tề mũ màu quy y mẫu mặc vào áo đào đàn con thơ trai thảo gái hiền ở trần miền lập được phước duyên long qua hội đất liền chánh pháp lòng nhân nghĩa con nào đền đáp cho mẫu nghi phải ráng học bài nghĩ tất lòng nam nữ gái trai hiền nhân đức tức là con thào bao nhiêu điều mẹ già dạy bảo cho con thơ học đạo làm lành ráng sau này hưởng được công danh qua chính phẩm để dành con đó đường tu học mẹ nay chỉ rõ mong con thơ chớ bỏ lý mình trang giữ gìn lễ bái trì kinh tâm pháp đạo quyền linh hoàng mau này con ôi gái trai hiểu thấu ráng dày công thi đậu khoa kỳ khai mạc thành ở tận cung di ngày mở hội thi kỳ sắp đến đàn con thơ chấm công mười lần nghĩa chân tu mới gọi đáp đền được liệt vào dơ sổ bề trên phân ngôi vị ban nền ngũ sắc khai hội thành mẹ đà sắp đặt khác dương gian cảnh vật hồng trần mẹ diêu trì mở cửa các lân chờ đón rước cõi trần thoát xác dựng tâm tu chí công độ đạt đàn con thơ thất lạc lâu rồi quyết tu hành đừng bỏ buông trôi về thi cử xong rồi mẹ chứng nếu đạo màu con đã nắm dừng về dự thi được chứng đại đồng mẹ diêu trì vô thượng hư không ban áo màu cầm rồng ngũ sắc mẹ đỡ chờ con thơ sắp đặt phân vị ngồi ôm chặt vào lòng nay con hiền thoát khỏi tử vong niềm vui sướng trong lòng thân màu lời con thơ ngày xưa trình tâu nay tận cùng thi đậu trở về nhìn con hiền mỹ lệ u uế lòng thương cảm tràn trề lý nho đứa con thơ ngày xưa ruồng bò ngày hôm nay biết ngõ biết đường đời tận cùng về gặp mẫu dương tình thâm thiết vô phương kể
nữ với nam nhìn nhau giống hệt phân vị ngôi ngọc nữ tiên đồng. Nhìn con hiền trai gái song song, nàng ngọc nữ tiên bồng đắp pháp. Đời tận cùng nay con đền đáp, nghĩa chơn tu quy hạp ý trời. Sám kinh thơ viên dạy hết lời, đường tu học chần chờ chi nữa. Long qua hội màn này chọn lựa, mẹ đứng ra chính giữa địa cầu. Nhìn khắp miền thế giới năm châu, thấy con lại con cầu sám hối. Đứa con thơ ngày nay biết lỗi, cố tâm tu học hỏi đạo lành. Trang dần lòng bỏ việc sát sanh, tâm bất chánh tiêu hồn mất xác. Giữ thiện tâm quên đi việc ác, cố công tu chay lạc thường thường. Có chi bằng lúc muối lúc tương, tâm chi định lo lường giữ pháp. Mở đạo tiếng con nào mến hạp, thì quy y kết nạp vào hàng. Tu lại cầu khẩn nguyện dây gian, ban chân điện mẫu hoàng ứng chứng. Khai thông đạo con đà nắm dừng, lực cơ quy chịu đựng phiền. Đã nhập vào pháp đạo tu tiên, thì con phải giải phiền nghiệp chướng. Công cha mẹ bao năm phụng dưỡng, đạo hoằng khai chỉ hướng con về. Phiên con đừng buồn ba u mê, mang lý cổ đêm về thương coi. Tâm pháp đạo ngày đêm học hồi, để con thơ biết lỗi sửa mình. Hai chữ thần ghi chép phân minh, thiện hay ác công bình Facebook. Về thượng giới đi cùng một lúc, tả chữ thần trong đục tỏ bài. Hữu chữ thần ghi chép phân hai, đàn con dạy trai tài gây sắc. Long qua hội màn này tu tắc, ở dương gian sắp đặt thế nào. Hai chữ thần thi lễ như nhau, trình hoàng mẫu ngọc đào linh từ. Long qua hội dương trần có dự, lệnh chấm công đắc cử khoa kỳ. Thiện ác lành phước đức có ghi, tâm bất chánh vậy thì có ích. Số sanh chúng liệt vào cuốn lịch, lòng hiếu trung giống hệt nhĩ đào.
ở trần miền thiện diệu như nhau. Nghe tâu rồi lệ trào tuôn chảy. Số con thơ bào thay phận gái, chịu khổ đau bi hãy cứu bằng phận ma đào cực khổ tâm thân. Trong một tháng quỷ thần đến bắt, việc con thơ nó đã sắp đặt cho hài nhi dằn vặt ba ngày. Phận ma hồng cực khổ hơn trai, phải đau khổ những ngày thay quà. Cố công tu mẹ ban phép là đắc đạo tiên thông thả ngọc hồng. Mong con hiền đừng nghĩ diễn giống, sanh dưới tự trong lòng phận gái. Con thơ ơi đừng nên dấp phải, chi công lập lại cuộc đời. Đừng lý phiền đổ lễ tuôn rơ, sanh mạng số nghiệp đời dây trà. Có chi đâu con xem làm là phận nữ nhi qua ngã tuổi già. Nghĩ số phận con cũng như ta, mang số kiếp đàn bà bi hài. Tại xưa kia con khờ con dài, xin mẫu thân làm lại lễ đào. Rồi bây giờ khổ hay làm sao, quá đã nợ ngày nào quá. Nay quỷ thần nó đã tinh đồ, ngũ quyệt đang tản phủ lục tình. Thì con khờ hết tội gây chân, đến lúc đó vui mừng cũng đã. Tuổi thanh xuân thấy hạ cũng tàn, thật số trần không đẹp không sang. Con khóc lóc than gian cùng lớn, số phận con mắc nợ dương trần. Sanh ma đào cực khổ tâm thân, nếu con nghĩ cũng gần như màu. Mẹ cứu mang dương bào thái đầu, mẹ con mình thân bảo như nhau. Mang số kiếp tơ đào quyệt liều, các con ơi nếu mà thông hiểu. Cố công tô mẹ kiểu đêm về, cho con hiền đến tại cung quê. Quên những việc tràn trề tục thế, những việc này ngày nay mẹ kể. Muốn con thơ tiên thệ mẹ hiền, rằng con khờ sắp mạng nhân duyên. Tu đắc pháp quay thiền lui gót, long qua hội mạng này là chót. Con thơ ôi ráng đọt tên vàng, mạng kiếp đời số phận dựng an. Nay chân điện mẫu hoàng ra bút, xuống trần gian giải phiền trong đục.
giúp con thơ tỉnh lúc kịp thời. Xám kinh hoàng giảng dạy minh thơ, chờ đón rước con cờ đắc pháp. Nếu con nào chỉ công đền đáp, thì mẹ đây chừng nạp tên đề. Cảnh trần miền giờ thấy tham thế, chờ chi nữa không về dưới mau. Nay ngọn đèn mẹ đã rọi thâu, ráng đi con theo dấu chân bà. Dáng con hiền lòng dạ xót xa, nàng ngọc nữ con bà kim màu. Dứt lòng qua con đà thi đầu, mẹ đứng ra chính giữa địa cầu. Cứu con hiền khắp cả năm châu, về tiên cảnh Tây Lầu hưởng phước. Mau đi con gái trai lần lượt, dắt dìu nhau trên bước đường về. Chốn cung đình hưởng thọ thiên khê, đàn ngọc nữ quay về tiên cảnh. Ở thiên đình không còn nóng lạnh, hưởng thiên hoa vạn hạnh đời đời. Trỗi nhạc trầm khúc điệu linh thơ, ban chính phẩm lĩnh cờ ngũ sắc. Mùi hương qua sống ra nồng nặc, hưởng đi con vạn vật thiên đình. Trắc nhiệm màu ưng hiện quái linh, ngàn phép lạ trong mình con trẻ. Bước chân đi mau lẹ muôn ngàn, trần miền tục thế dương gian. Nay mẹ dạy trong hàng nam nữ, thôi trần miền con thơ ráng dự. Lễ qua thi đắc cử hội đào, con trần miền trai gái như nhau. Dứt kinh xám mẹ chào quay gót, dạ con hồng nhỏ giọt. Cố công tô trở lại tiên bồng, nam mô vô thượng hư không. Địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng con thơ, nam mô A Di Đà Phật.
cúi đầu con lại quyền linh mẹ hiền. Dập đầu con lại tổ tiên, mong nhờ thất tổ cửu quyền thứ tha. Lời kinh sám hối bay xa, giang đến cung tòa thượng mẫu quyền di. Nay con sám hối thọ trì, mong nhờ Phật mẫu từ bi hộ. Lệ cầu sám hối công phu, con thầy cố gắng lo tu trọn đời. Đàn tràng sám hối kinh thơ, cuối sinh cha mẹ Phật trời khai ân. Tu hành cố gắng lập thân, hết đời con quyền được gần mẹ cha. Dài giang nước mắt chan hòa, cúi sinh Bồ Tát Phật Bà mẹ sanh. Độ con căn bệnh đặng lành, để con cố gắng học rành nghĩa tu. Cúi sinh Bồ Tát văn thù, dạy cho con hiểu nghĩa tu thoát ở đời. Nhiều việc đã mong, chỉ mong tu hành thoát hồn linh căn. Số con nghiệp quả nặng quằn, bây giờ tu sửa ăn năn cận quyền giai gian, cầu đức mẫu hoàng cứu vớt hồn thiên. Mẹ ơi dạy bớt ly phiền, nợ trần nghiệp quả khó yên. Thọ trì cúi đầu tiên thệ quy y đức mẹ diêu trì từ mẫu chứng con. Lờ cầu gian đến cung son,
mẹ thương mẹ đầu cho con đạt thành. Nam mô Diệu Trì Kim Màu vô cực đại từ vô cực đại từ tôn. Nam mô Diệu Trì Kim Màu vô cực đại từ tôn. Nam mô
quyền cầu con lại còn lo, sợ rằng thầy bỏ con mò đi đâu. Nửa đêm chờ lúc qua canh thâu, thầy đứng trên đầu kêu gọi tên con. Bảo rằng con ráng lo tròn, sau này thầy cứu cho con trở về. Khuyên con nhớ kiện giờ con có nhân duyên được thầy dạy dỗ lên thiền quấn ban. Thầy thương thầy độ cả nhà, anh em huynh đệ ông bà của con. Bệnh đau thầy cũng lo tròn, gặp điều xui rủi thì con cũng nhờ. Ơn thầy không dám làm ngơ, nghĩa thầy mãi mãi tôn thờ trong tâm. Quyện cầu nước mắt râm râm, những lời thầy dạy thấm tâm nhớ hoài. Thầy khuyên con phải ăn chay, niệm Phật mỗi ngày cho được hồi sinh. Giờ này dứt quyển tâm kinh, lễ cầu sám hối nghĩa tình thâm sâu. Hiện giờ thầy ngự nơi đâu, chúng con sám hối lễ cầu dân an. Nguyện cầu đại đức thiện hoàng, thầy về ứng chứng giấy vàng. Tình hộ độ nơi đây học bài, am thiền nam nữ gây trai, cúi đầu đảnh lễ đức ngài Minh Châu. Nam mô Kim Tinh Ngọc Tương. Oh yeah.
qua là một quyển kinh lễ cầu sám hối.